Cơn đau dạ dày âm ỉ sau mỗi bữa ăn cay hay một đêm thức trắng chạy deadline. Bạn nghĩ đó chỉ là chuyện vặt phải không? Nhưng bạn có biết đó không phải là một cơn đau bình thường, mà là tiếng gào thét của hàng triệu tế bào đang bị chính axit của bạn ăn mòn. Và hôm nay, tôi sẽ vạch trần 5 dấu hiệu mà 90% người bỏ qua và tiết lộ phác đồ dập tắt cơn đau dạ dày này chỉ trong 14 ngày. Video này rất hữu ích cho ai bị đau dạ dày. Nếu bạn bận hãy lưu video này lại để xem sau nha. Câu chuyện này kể về một chiến thần công sở chính hiệu. Cậu ta có thể cốt xuyên màn đêm, nhưng bữa ăn thì luôn là mì gói và cà phê. Dạo gần đây, cậu than rằng bụng cậu ấy cứ đau âm ỉ, đặc biệt là lúc đói. Ăn vào thì bụng căng tức như muốn nổ tung, miệng thì cứ ợ hơi liên tục mà mùi thì khó tả. Cậu ấy nghĩ đơn giản là rối loạn tiêu hóa thôi, nhưng không. Sau khi thực hiện một cuộc nội soi bên trong dạ dày, tôi đã phát hiện ra toàn bộ niêm mạc của cậu ấy đỏ rực, sưng tấy, y như một bãi chiến trường. Chẩn đoán chính xác: viêm dạ dày cấp. Các bạn phải biết, viêm dạ dày nếu xem thường sẽ là tấm vé một chiều đến với loét dạ dày, chảy máu tiêu hóa, và tệ nhất, nó là con đường trải thảm cho ung thư dạ dày. Đáng sợ chưa? Nhưng đừng hoảng. Việc đầu tiên để chiến thắng kẻ thù là phải nhận diện được nó. Và đây là 5 lệnh truy nã tên giặc viêm dạ dày mà bất kỳ ai cũng phải thuộc lòng. Lệnh truy nã số 1: đau vùng thượng vị, kẻ gây rối, đúng hẹn. Đây là triệu chứng kinh điển nhất. Cơn đau thường xuất hiện ở vùng bụng ngay dưới xương ức trên rốn. Đặc điểm nhận dạng là cảm giác đau âm ỉ, nóng rát và nó cực kỳ đúng giờ. Cơn đau sẽ hành hạ bạn dữ dội nhất khi bụng đói, vì lúc đó axit dạ dày không có gì để tiêu hóa nên quay sang gặm nhấm chính vết viêm. Ngược lại, cơn đau sẽ dịu đi ngay sau khi bạn ăn, vì thức ăn đã là một lớp đệm che chắn. Lệnh truy nã số 2: đầy hơi, chướng bụng, nhà máy tiêu hóa, đình công. Khi bị viêm, dạ dày của bạn sẽ trở nên lười biếng, co bóp kém hẳn đi. Thức ăn không được tống đi, nhanh sẽ bị ứ đọng, lên men và sinh ra hàng tấn khí gas. Hậu quả: bụng bạn lúc nào cũng căng tức như một quả bóng sắp nổ, và miệng thì ợ hơi liên tục để xả bớt áp lực. Lệnh truy nã số 3: chán ăn, mau no, cuộc đình công lan rộng. Đây là hệ quả tất yếu của việc nhà máy đã đình công. Khi bụng đã căng cứng vì khí và thức ăn cũ, não bộ sẽ phát tín hiệu khẩn cấp: kho đã đầy, ngừng nhập hàng. Bạn sẽ mất cảm giác thèm ăn, ăn chỉ vài miếng đã thấy no, thậm chí sợ nhìn thấy đồ ăn. Lệnh truy nã số 4: buồn nôn và nôn, phản ứng tự vệ cực đoan. Khi tình trạng viêm trở nên nghiêm trọng, dạ dày sẽ kích hoạt chế độ phòng thủ cuối cùng, tống khứ tất cả ra ngoài. Nếu bạn thường xuyên cảm thấy buồn nôn, đặc biệt là sau khi ăn, đó là một dấu hiệu cảnh báo không thể xem thường. Lệnh truy nã số 5: hôi miệng, thủ phạm ít ai ngờ tới. Chính xác, viêm dạ dày có thể gây hôi miệng. Do thức ăn bị ứ đọng và lên men, các vi khuẩn sẽ mở tiệc, tạo ra các khí có mùi lưu huỳnh. Khí này theo đường thực quản trào ngược lên và thoát ra ngoài qua đường miệng, gây ra hơi thở có mùi khó chịu mà không phải do vấn đề răng miệng. Vậy tại sao bức tường thành, niêm mạc dạ dày của rất nhiều người lại bị tấn công và viêm tấy? Kẻ thù không chỉ có một, mà là cả một liên minh đấy. Hãy cùng tôi điểm mặt chỉ tên từng tên một. Nhóm 1: kẻ thù xâm lược từ bên ngoài. Vi khuẩn H. pylori, Helicobacter pylori tại ca khét tiếng. Đây chính là thủ phạm của hơn 80% các ca viêm dạ dày mãn tính. Con vi khuẩn này có hình xoắn, giúp nó khoan qua lớp nhầy bảo vệ và bám chặt vào niêm mạc dạ dày. Nó còn tiết ra một loại enzyme tên là urease, giúp trung hòa axit xung quanh nó, tạo ra một vùng an toàn để nó sinh sống và phá hoại. Sự tồn tại của nó kích thích phản ứng viêm liên tục làm mỏng lớp niêm mạc. Nhóm 2: sự phản bội. Lạm dụng thuốc giảm đau SET. Kẻ phá hoại ngầm các loại thuốc chống viêm không steroid SET như ibuprofen, aspirin, diclofenac rất hiệu quả trong việc giảm đau, nhưng lại là kẻ thù của dạ dày. Tại sao? Vì chúng ức chế việc sản xuất prostaglandin, một chất cực kỳ quan trọng giúp dạ dày tiết ra lớp nhầy bảo vệ và duy trì lưu lượng máu. Mất đi vệ sĩ prostaglandin, bức tường thành sẽ trở nên yếu ớt và dễ bị axit tấn công. Rượu bia và thuốc lá, cặp đôi hủy diệt. Rượu bia, cồn trực tiếp kích ứng, ăn mòn lớp niêm mạc bảo vệ, đồng thời kích thích dạ dày tiết ra nhiều axit hơn, một cuộc tấn công, hai gọng kìm. Thuốc lá, nicotine không chỉ làm tăng tiết axit mà còn làm giảm lưu lượng máu đến dạ dày, khiến cho quá trình tự chữa lành vết thương của niêm mạc bị chậm lại. Stress cấp độ nặng, bão táp tinh thần và thể chất Dr. Minions, không nói đến stress công việc hàng ngày đâu nhé. Stress ở đây là những căng thẳng cực độ về thể chất, ví dụ như sau một cuộc phẫu thuật lớn, bị bỏng nặng, chấn thương nghiêm trọng hoặc nhiễm trùng huyết. Khi đó, cơ thể sẽ ưu tiên dồn máu đến các cơ quan sinh tồn như tim, não và làm giảm lưu lượng máu đến dạ dày, khiến lớp niêm mạc bị suy yếu và dễ tổn thương. Nhóm 3: lối sống bào mòn dạ dày. Chế độ ăn uống và sinh hoạt bão tố, ăn uống thất thường. Bỏ bữa khiến axit dạ dày tiết ra mà không có gì để tiêu hóa, chúng sẽ tấn công vào thành dạ dày. Ăn quá no lại làm dạ dày bị căng giãn quá mức. Thực phẩm kích thích, thường xuyên ăn đồ quá cay, quá chua, nhiều dầu mỡ sẽ làm tăng gánh nặng và kích ứng niêm mạc đang nhạy cảm. Tóm lại, các bạn thấy không?
Thường thì không phải chỉ có một nguyên nhân, mà là sự kết hợp của nhiều yếu tố khiến chiếc dạ dày của chúng ta phải kêu cứu. Hiểu rõ nguyên nhân chính là bước đầu tiên để có phác đồ điều trị đúng đắn. Việc điều trị phải đánh đúng nguyên nhân. Nếu do H. pylori, bạn sẽ được trang bị một phác đồ vũ khí tổng hợp gồm kháng sinh và các thuốc khác trong 14 ngày. Lưu ý, phải tuân thủ tuyệt đối, uống đủ liều để diệt giặt tận gốc, tránh tình trạng kháng thuốc. Nếu do lối sống, phải ngưng ngay các tác nhân gây hại như rượu bia, thuốc lá, đồ ăn cay nóng, thuốc hỗ trợ các vệ sĩ cho dạ dày, thuốc ức chế bơm, proton, PS, giống như một cái công tắc giúp tắt bớt các máy sản xuất axit, tạo môi trường yên bình cho vết viêm tự lành. Thuốc bao niêm mạc, tạo một lớp màng như một chiếc áo giáp, che chắn vết viêm khỏi sự tấn công của axit. Viêm dạ dày giống như một đám cháy ngầm vậy, âm ỉ và cực kỳ nguy hiểm, nhưng nó hoàn toàn có thể được dập tắt nếu chúng ta lắng nghe cơ thể mình và hành động đúng cách. Đừng bao giờ coi thường những cơn đau dạ dày, nó không phải là sự khó chịu, nó là lời cảnh báo. Và đừng quên chia sẻ video này nhé. Một lượt chia sẻ của bạn có thể giúp một người bạn nhận ra tiếng kêu cứu từ dạ dày của họ đấy.